Đây, quý vị các bạn thân mến, ở đây là cái nơi mà tất cả các tàu thuyền rồi đã cập bến vào đây để chở mọi người từ bên sân bay Catilan rồi tới đảo Tabon, tới cái cầu, đi qua cầu cảng Tabon và đi vào đảo Boracay. Đây là một cái cảnh rất là quen thuộc mà mọi người có thể nhìn thấy. Những cái phương tiện vận chuyển chủ yếu, vận chuyển và lưu thông chủ yếu ở đây, ở tại Boracay này là những cái chiếc thuyền mà có mấy cái càng sắt ở hai bên, nhìn trông rất là lạ đúng không quý vị các bạn? Đó. Rồi, nhưng mà sau khi đã đổ bộ xuống bãi cát này rồi thì mọi người phải chờ đón những cái xe để đi về khách sạn của mình. Và đây là những cái chiếc xe, những cái phương tiện lưu thông ở địa phương, nhìn trông rất là ngộ nghĩnh mà mình không thể bỏ qua được. Đây là một trong những chiếc xe như vậy. Nó nửa giống như chiếc xe lam của mình, nhưng mà một nửa thì nó lại giống như là cái xe túc túc. Đây họ gắn, họ nối một cái chiếc xe máy. Đây, một cái chiếc xe máy vào trong cái đây, chiếc xe máy ở trên có cái thùng, có mui, có ghế ngồi. Đây, xeo đầu lăn bánh. Đấy, tương tự như vậy. Đây là những chiếc xe rất là thô sơ nha. Đó, một chiếc xe máy rồi đèo nguyên cái thùng kế bên. Còn sang hơn nữa là phía kia là những cái xe màu xanh xanh kia thì nó sang hơn. Mình không biết nữa, mình cũng đang chờ bắt xe về cho đoàn mình, mà không biết là có phải mình có thể có đi cái xe này hay không, mình cũng không biết nữa. Không khí rất là địa phương, nó rất là vui. Đây chiếc xe này màu vàng giá. Đây, tiếp tục lại có 2 chiếc xe nữa, 3 chiếc xe luôn. Wow. Bạn này thì đi chiếc xe màu vàng, Kawasaki đàng hoàng. Đây, đội ngũ xe gọi là xe ôm chuyên nghiệp ở đây. Rồi, cái xe xịn lên chút xíu, nó giống như cái chiếc xe này, đủ loại hình thù luôn, mọi người thấy buồn cười không? Rồi, vừa rồi quý vị và các bạn đã được xem những cái gọi là những phương tiện chuyên chở
thông dụng ở tại trên cái hòn đảo Boracay của Philippines này nha. Bây giờ thì Kalaman chắc có lẽ xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Không, đây mình cùng mời quý vị và các bạn xuống xem một cái chiếc ghe, một chiếc xuồng mà nó rất là đặc trưng, nó rất là điển hình ở đây. Nó có hai cái càng. Đây là cái chiếc đây là hai cái càng. Mình không biết là cái càng này làm bằng cái gì thôi. Mình một tay mình vừa quay, một tay mình rờ thử. Cái càng này nó bằng gỗ chứ không phải bằng sắt. Mình tưởng cái càng này bằng sắt nha. Cuối cùng hóa ra nó bằng gỗ quý vị các bạn ơi. Đây, và một dãy ở đây rất là nhiều cái chiếc xuồng như vậy luôn. Yeah. How do you know me Vietnam? Ủa anh Việt Nam hả? Trời ơi. Anh ở đâu? Mình ở Sài Gòn anh. Gặp một ông anh Việt Nam. Ủa anh làm gì đây anh? Qua chơi với cháu với qua buôn bán quần áo rồi nè. Vậy hả? Anh ngoài kia, anh quê anh ở đâu? Ở Quy Nhơn, ở Bình Định. Vui quá gặp một ông anh Quy Nhơn Bình Định với mình nè. Hôm trước mình cũng có gặp hai vợ chồng anh ở Đồng Nai. Vậy hả anh? Dạ. Gặp ở bên Catilan. Nhưng mà anh ở đây hay là ở đâu? Ở Catilan. Catilan hả? Anh bên Catilan. Okay. Bên đó nhiều người Việt không anh? Nhiều. Bên Catilan nhiều người Việt không? Chỗ đó là gọi là đảo Ilo. Ilo là đảo nhiều người Việt nhất ở bên Catilan hả? Dạ. Ilo. Đó cũng là xa từ Manila, đất liền đi tàu nó chạy 8 tiếng. Xa dữ hả? Tưởng gần với tàu 1.500 piso. 1.500 người. 1.500 người mới qua đó được. Ilo hả anh? Đây anh đi du lịch chơi. Dạ đi du lịch rồi quay clip anh, video. Dạ em ở Sài Gòn. Anh này con gái anh ở bên đây hả? Hai vợ chồng con trai. Hai vợ con trai bên đây. Bây giờ làm ăn bên đây luôn hả anh? Hai vợ chồng mình cũng qua đó bà xã Bà Cam Xanh đó. Giờ bà đi thu tiền nợ xe, nó mua quần áo giờ. Mua bán áo quần đây luôn hả? Ở bên đây sống được không anh? Sống cũng được. Vì nói chung là dân thành phố du lịch đúng không? Nước nó tự do. Dạ. Ai muốn ăn mặc là làm gì họ làm. Dạ. Chứ sao đừng có va chạm, đừng có đụng tay. Dân Philippines họ hiền không? Nhiều. Hiền. Cũng tốt. Dạ. Sợ nhất là mình không phải người bản xứ của họ. Dạ. Mình không biết tiếng là sẵn sàng, mình nói gì là họ sẵn sàng lại giúp đỡ. Ví dụ mình muốn ra cái đảo đó, mình không biết cái tên đó đảo gì, mình không biết đi bằng cái phương tiện gì, có thể là họ có thể dẫn mình đi. Mình bao tiền đò tiền xe. Ủa anh ở trên Boracay này có người Việt mình không? Có nhà hàng Việt không? Không có hả? Không. Chỉ có để một cái chữ Huế mà không biết Huế hay là chữ Huệ không biết. Là chỗ có cái bể bờ. Nhưng không phải quán ăn hả? Không phải nhà hàng. Cũng không phải quán ăn, chỗ đó hình như là không nghỉ. Cái nhà nghỉ có bể bờ. Hôm trước tôi lên hợp đàn ở Gia Bật á, thì gặp một số người Việt Nam, nhưng mà tôi nghe cái giọng nói á, là người ở miền Tây. Định là dối theo là hỏi thăm ở đâu, nhưng mà họ đi tập đoàn á, họ đi luộc mất hỏi cũng không kịp. Ủa anh ở đây người Việt Nam qua đây nhiều không anh? Qua đây cái đảo này nè. Việt Nam ít ha. Đảo đây thì không có người Việt mấy người hết. Nhưng mà đa số là người dân Bình Định với người dân Phú Yên. Dạ. Qua đây là nhiều nhất. Ở Manila chủ yếu hả? Manila ở đất liền là đông. Dạ. Nếu mà tại Manila tới mấy ngàn người Việt đó. Dạ. Vui ha. Nói chung là cái xã tôi là cái xã Nhân Lý thuộc về thành phố Quy Nhơn, nhưng mà anh ở xã Nhân Lý hả? Quy Nhơn. Xã Nhân Lý chỗ mà có anh biển ở đây, dạ, FLC đó, FLC. Dạ. FLC là gần trong quê hương luôn, gần làng. Biển đây thấy cũng đâu đẹp hơn biển Quy Nhơn mình đâu. Biển đây không đẹp, điều cái là bãi cát trắng, nước ở trong á. Cái nước ở trong sạch đúng không? Nhưng mà tắm thì nó không có hấp dẫn bằng biển ở Quy Nhơn mình. Biển Nha Trang rồi là tắm nó hấp dẫn hơn.
Ờ, Tại vì cát ở mình nó hơi to hột hơn, cát đây nó mịn, mình xuống mình tắm mình quậy lên là nó đục à. nó đục nó vô. Chuyện cái là nó sạch sẽ hơn cái bãi biển Quy Nhơn mình. Nhưng mà ở đây là cái biển cho biển chung đúng không anh? Biển đây biển chung á. Còn ở các khách sạn chắc nó có bãi đó riêng đúng không? Nó cũng bãi chung hết à. Đó thì một số khách đây xuống họ muốn đặt nhà hàng nào ở trên mạng thì sẵn sàng có nhân viên nó tiếp trước xe nó chở giờ cái nhà hàng khách sạn đó. Anh tên gì anh? Văn Nhân Lý là Văn Nhân Lý hả? Anh đây quý vị các bạn thân mến, đây anh Văn Nhân Lý rất tình cờ mình đang gặp anh ngồi trên cái ghe, trên cái ghe nhìn rất là buồn cười ha. Sao mấy cái ghe đây nó làm sao nó có mấy cái càng vậy anh? Mấy càng đây vững lắm anh. Mấy càng đây á, tuy cái mơi luồng nó nhỏ nhưng mà nó rất vững. Sóng gió nó lít qua lít lại cũng không sao hết. Là họ làm cái càng là mục đích vậy ha, để cho nó vững. Mục đích là để cho nó vững, nó khỏi lít, khỏi nghiêng qua nghiêng lại. Hèn chi nãy giờ em thắc mắc sao ở đây sao anh ở Việt Nam, anh ở Sài Gòn. Ồ dạ chào chị. Hai vợ chồng luôn hả? Dạ. Đi làm đi vừa đi chơi vừa làm vừa quay phim. Dạ. Rồi hai đứa con anh chị làm gì ở đây? Cũng qua buôn bán quần áo để kiếm sống. Dạ. Nói chung là có cả nhà qua đây luôn. Đi tour bao nhiêu người ạ? Dạ đi cũng đông á, gần 20 người cả nhà luôn. Dạ. Mình không nghe tiếng nói, nếu mình nghe tiếng nói là mình cũng tới mình hỏi thăm, tại vì họ dạ ngồi trong góc á, ngồi dạ. Mình làm ở đây mà không có nghe người Việt Nam mình ra. Dạ. Lâu lâu nghe tiếng Việt thấy cũng vui ha. Nghe tiếng Việt này thấy nó cũng thân thương. Nhớ. Đó nãy em mới đứng nói chuyện cái anh nghe được giọng anh nói Vietnamese. Anh tưởng anh người Philippines, hóa ra là anh là người, hóa ra là anh ấy cũng là người Việt. Vậy mà qua gặp mấy police Philippines anh cũng mừng, anh bắt đây cũng thân thiện. Ồ vậy hả? Rồi anh cũng tới, anh mua đồ của mình, chẳng hạn như quần lại là hen, áo là gọi cái áo lá. Dạ. Anh mua anh trả góp như người Philippines luôn. Dạ. Cảnh sát hả anh? Cảnh sát anh nói tại vì lương lãnh tháng á. Dạ. Lương lãnh tháng ví dụ như 15 với 30. Dạ. Có ngày 15 mà lãnh lương, ngày 30 lãnh lương thì anh lương ít. Vui. Anh gặp là anh bắt đây, anh chào, anh hello rồi, mang súng mang đồ. Dạ. Ủa ở đây có sao thấy họ mang súng nhiều vậy anh? Không an ninh hả? Chẳng hạn như những người mà như anh qua cái anh qua cái đợt đây là ít người mang súng, chứ mấy bữa là 4-5 người. Người thường cũng mang súng hả? Súng là họ bán tự do. Trời ơi. Thành thử mình có tiền là có khả năng mình mua súng mình để như là chuẩn bị dự phòng cho mình á. Ồ vậy ở đây chắc là trong đây họ cũng bán súng đầy ha. Có các súng giấy tờ cũng có cửa hàng bán súng không? Có chứ, có cửa hàng bán súng. Y như Mỹ vậy ha. Như Mỹ, nhưng mà anh muốn mua súng phải có giấy tờ, phải trình giấy tờ ra. Dạ. Rồi họ mới bán, rồi anh đăng ký là bao nhiêu viên đạn. Dạ. Còn súng mua lậu là khác. Súng có chỗ nó cũng bán lậu mà mình không biết. Dòng Việt Nam mình qua đây là đa số là người có súng cũng nhiều lắm á. Sợ nữa một nói là cướp bóc đồ á. Dạ. Nó không rồi. Mà nói chung là trong khi nó nghe mình có súng rồi nó cũng đỡ, nó cũng sợ. Mình cũng sợ nó cũng sợ mình. Nói chung mấy cảnh sát ở đây qua là mình với nó bình thường như nhau vậy hả? Như mấy du kích thôn ấp đồ mình vậy không. Cảnh sát cũng như du kích thôn á. Gặp nhau rồi cũng chúng nói chuyện bình thường á, cũng từ giỡn rồi vậy. Mừng lắm. Nói chung là nhiều khi nó tốt bụng, có thể tốt hơn những người Việt mình. Mình không biết gì là họ sẵn sàng là chỉ. Ví dụ đồ rơi là họ không bao giờ gian lận. Ví dụ là lỡ mình đi trên xe mình để quên đồ, hoặc là rớt điện thoại, nó mà biết mình là ở địa chỉ chỗ đó là sẵn sàng nó chạy đó, nó trả lại. Đó em đang mà có ông anh mới vừa để quên cái giỏ trên xe nè, mới đi bên kia giờ để quên passport rồi luôn, giờ phải quay về bên sân bay.
Vậy đó là Nhưng mà chắc nó vẫn ấy được. cái hôm trước là có thằng nhỏ kia nó đi nó quên cái túi xách, tiền cũng nhiều, giấy tờ đồ, sau cái bà đó bà chụp hình bà đăng lên Facebook, thằng đó nó mở nó thấy nó nhận được á, rồi lại lấy Tốt ha, đây người ta cũng đàng hoàng ha. Yeah. Rồi nó cảm tạ, nó thấy nó cho được 2.000 peso. Ồ. Hôm bữa đi xuống cái chỗ bờ là cây đi qua đây này. Dạ. Quên là họ lấy họ đưa lại, không bao giờ họ Qua đây ra sống qua đây này. Có anh ở Đồng Nai cũng nói tiếng quê hương mình á. Dạ. Để chung dịch dân mừng. Ở với mà hỏi thăm chưa được có mấy câu anh lo anh đi mất. Tại vì anh đang đi ra tàu khác, mình đi ra tàu khác. Anh từ em qua đây mới tháng rồi mà không gặp Việt Nam, bên đây gặp mình bằng quê á. Anh qua đây anh làm luôn hả? Anh đi làm đi du lịch, hai vợ chồng đi du lịch. Không thấy Việt Nam mình. Thấy đi có hai vợ chồng mà hỏi qua. Đúng rồi, hình như ở cái đảo này cũng ít người Việt Nam đi ha. Ở đây ở đảo đây là đảo Caribo của Trump á. Dạ. Ồ. Caribo. Cái nói chung đảo mà gần đất liền là đảo Mindoro. Là đảo đó to rộng lắm. Thì hai vợ chồng hôm trước cũng vô đó du lịch chơi đầu. Dạ. Rồi cái đảo đây là đảo Iloilo. Cái chỗ đây là chỗ du lịch họ trừ là đẹp lắm. Đảo đây là đảo Iloilo, nó dài lắm nha. Nếu mà xe đây là chạy nằm giá phải là 6-7 tiếng hồ mới dắp hết đảo. Đây là thì 6-7 tiếng. chỗ họ du lịch cho nên là nó không cần bán. Nhưng có vẻ như tụi bọn nước ngoài, bọn Tây rồi nó khoái đi đây thế nó thấy còn hoang sơ đúng không? Cái kiểu nó địa phương nó so ra cái du lịch đâu từng ở Việt Nam mình. Đúng rồi, du lịch sống bằng Việt Nam mình, dạ đúng rồi. Đường xá đi lên Timon đó, lên Timon đồ cũng vậy, nó xấu. Rồi nói giờ cái đường thoát nước hoặc là điện dân dụng đồ thấy nó có tiến bộ. Hay là toàn bán đây nha, mình cứ nói trời ơi cái chỗ đây là bán đâu có bè đâu có đẹp bằng Việt Nam mình bán. Dạ. Vậy mà thấy dân Tây cũng qua đâu. Biển nguyên nhân mình đẹp hơn nhiều. Đa số ở đây là Hàn Quốc, với Trung Quốc là đông nhất. Nhưng cũng hay đi cho biết. Hàng Trung Mỹ, hàng Trung Mỹ. Nhiều khi mình giờ mình nghĩ mình nói ở đây đâu có cái gì đẹp đâu có. Dạ. Sao gì đi gì mà không nghĩ là không nứt hết anh. Mà ở đây là đông vậy đó. Thấy đông. Mình bán đây nè thành đã biết nè. Không, tại vì chắc là nó quảng bá tốt phải không? Đông dễ sợ đó mà mọi người nói mà biển Việt Nam mình đẹp mà lại không đông bằng ở điểm biển ở đây. Mình thấy cái đường xá đây là đã không đẹp bằng mình rồi. Dạ đúng rồi. Và họ là đi chạy, thích chạy chứ. Khi đăng lắm. Ghe anh thấy không? Đầu ghe nó chạy ghê mà người ta là từ sáng tới tối luôn. Dạ. Không có giờ nào mà nói chung là cái kinh tế Philippines nó nghèo anh nó không có số vốn mà để nó tròn trang lại đường xá. Philippines nghèo ha. Do nó bão tố nhiều quá. Mình ra mình bán đây á là nước nó nằm giữa Biển Đông này nó bị bão tố quá, nó được phát triển rồi. Hàng ra anh bán áo ông quần họ quất có 20 đồng. Dạ. Mấy 20 đồng. Dạ. Tôi bán cái quần jean. Ở bên này gọi là pantalon. Pantalon. Việt Nam là kêu là quần kaki. Là 700 peso. Nhưng mà nó góp có ngày 20. Mua trả góp hả? Nó bán 700 ngày 20. Còn cát là bán tiền liền là 600 peso. Tiền liền. 700 peso khoảng 400 ngàn mình không ta? 700 peso thì 300 mấy chứ chưa tới 350. Mà nó trả 20 peso một ngày. 20 peso nhân ra là nhiêu? Peso là 10.000 đồng Việt Nam. Trời ơi, mình trả ra 10.000 đồng vậy đó. Mà đi chéo chân anh nín mà mấy bữa tờ nín tôi đâu có dám đậu mũ đây. Giờ đi tờ nhâm tôi đậu mà mấy bữa là phải đậu nón dành lớn, đi ra đường trong nín phải mang kính. Nín bên này nó nghiệt lắm nha anh. Anh không mang kính là dễ hư mắt lắm á. Vậy hả? Nín bên này nín ghét ghê lắm. Nín hơn Tây Ninh mà, nín Tây Ninh thì tôi biết rồi. Bật mình hết chứ. Nói chứ Việt Nam của mình á, quý mình liên quan. Dạ rồi. Anh qua đây định du lịch bao lâu anh về? Dạ mấy ngày à?
nó đâu Dạ 4 ngày 4 ngày. nó đâu biết mình nói thứ gì nha. Cho mấy đứa nhỏ đi nghỉ hè tắm biển mà chơi á. Dạ. Nghe nói chỗ này nghe tụi nó nói cũng đẹp, mình đi thử vậy thôi chứ. Cái nói chung là bãi đây thấy cũng đẹp. Dạ, ở trong khách sạn bên trong xong Felix. Thì hôm đi gia đình của mình nên là hôm bữa nghỉ chân á, không bán không đi đã trừ thôi. Đi lên bãi tắm Bồ Ra Cây à. Còn có bãi tắm ở phía trên mà một cái bãi Gia Dật nó bên phát lên gì á. một cái bãi tắm ở Gia Bật anh lên chưa, nó gần cuối đường của cái mũi Bồ Ra Cây. Dạ. Đây là cuối Bồ Ra Cây. Dạ. Rồi anh đi quằn lên kia là mới đầu Bồ Ra Cây. Đầu Bồ Ra Cây là nhìn về cái hướng bắc, đây cái hướng đông. Dạ. Đây hướng đông. Đông ghê á, thấy xuống liên tục luôn á. Khách đông lắm. Khách Không hiểu sao mà nó khoái vậy trời. Khách là thấy ngọt đấy nữa. Chùa nó đi tour đi 2-3 chục người nó nhiều tour lắm.